Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Trứng là một nguyên liệu nấu ăn rất quen thuộc và dễ chế biến. Hôm nay mình sẽ biến tấu một chút với nguyên liệu này để làm nên món trứng chiên nước mắm rất ngon, vô cùng bắt cơm. Miếng trứng cuộn bên ngoài chắc nè, bên trong mềm thơm, không hề bị khô như trứng chiên kiểu thông thường. Trứng lại được áo đều lớp sốt bóng bẩy hấp dẫn, điểm thêm vài miếng ớt tươi rất là bắt mắt. Mùi thơm của trứng hòa cùng sốt nước mắm, nghe mùi thôi là đã thấy đói bụng lắm rồi. Nào mọi người cùng vào bếp làm món ăn này với mình nha. Các bạn đừng quên bấm đăng ký để nhận được những video nấu ăn mới nhất của mình nha. Mời các bạn tham khảo qua thành phần nguyên liệu để tiện chuẩn bị trước khi thực hiện. Các bạn hay hỏi về các dụng cụ nhà bếp mà mình sử dụng đó. Mình có để link ở dưới phần mô tả của video này, bạn vào tham khảo thêm nha. Đầu tiên mình sẽ sơ chế các nguyên liệu này. Mình dùng ở đây là 4 tép hành lá, mình cắt nhỏ ra nha. Và mình dùng thêm 4 trái ớt để thêm hương vị và màu sắc cho món ăn đó. Bạn nào không ăn cay được thì mình thay thế bằng ớt sừng hoặc là ớt ngọt nha. Kế đến là mình dùng 4 đến 5 tép tỏi lớn như thế này. Mình cho vào cối bằm nhuyễn chung với ớt luôn nè. Mình đã bằm nhỏ rồi nè các bạn. Tiếp theo là trứng, ở đây mình dùng là 10 quả trứng gà. Mình đánh trứng vào cái ca có mỏ như thế này để lát nữa mình rót trứng tráng cho dễ ha. Cho thêm một ít tiêu nữa cho dậy mùi nè. Tiếp theo là hành lá. Các bạn cho nhiều hành một chút sẽ thơm nha. Và nó có thêm màu xanh nữa sẽ càng ngon mà bắt mắt hơn. Sau đó mình đánh đều lên. Kế đến thì mình chuẩn bị một cái chảo hình chữ nhật như thế này. Cho một ít dầu ăn vào trong chảo nè. Dùng một cái cọ để mình quét đều dầu ăn lên khắp đáy chảo và bên cạnh thành chảo luôn. Sau đó thì mình bật bếp và đợi cho chảo nóng một chút. Rồi mình đổ một ít trứng vào ha. Đổ một ít đủ tráng đều hết đáy chảo thôi nha. Đừng đổ nhiều quá nha các bạn. Trứng đã chín mặt dưới rồi. Khi mình dùng đũa tách trứng lên khỏi chảo được như vậy thì lập tức mình cuộn trứng lại. Độ rộng thì khoảng 2 cm. Sau đó thì mình nhẹ nhàng cuộn thêm một lần nữa. Rồi mình kéo chỗ trứng đã cuộn về phía cuối chảo. Tiếp tục mình đổ thêm một lớp trứng mỏng nữa vào phần chảo còn trống. Và mình tiếp tục cuộn lại tương tự cho đến hết nha. Mình tráng trứng ở nhiệt độ trung bình nha các bạn. Tránh trứng bị chín quá nhanh mình sẽ không kịp cuộn lại đó. Mùi thơm của trứng bốc lên thơm quá các bạn ơi. Nghe giống như là mùi bánh vậy đó. Sau khi cuộn xong thì mình tắt bếp và mình dùng cái xúc này ép đều 4 mặt cho miếng trứng của mình được vuông vắn ha. Chảo này sẽ giúp mình tráng trứng được nhanh và mình cuộn trứng lại nó dễ dàng và đẹp hơn đó các bạn. Nếu không có chảo này, các bạn dùng chảo tròn đáy phẳng bình thường để tráng trứng cũng được, không sao cả. Với 10 quả trứng thì mình cuộn được 2 bánh như thế này. Làm rất đơn giản và nhanh nữa đó các bạn. Mình để ra đĩa cho nguội bớt. Sau đó mình cắt thành từng miếng vừa ăn. Mình cắt khoảng 1,5 cm như thế này. Một bánh thì mình cắt được khoảng 6 miếng đó các bạn.
Bây giờ mình đi làm sốt rim trứng nữa là xong nè. Cho vào chảo một chút dầu ăn. Đợi cho dầu nóng thì mình cho tỏi, ớt vào, phi lên cho thơm. Các bạn phi cho nó hơi vàng một chút sẽ dậy mùi rất thơm luôn đó. Bây giờ mình tạm tắt bếp và mình nêm vào đây 2 muỗng canh nước mắm, 3 muỗng canh đường, 2 muỗng canh nước lọc, 2 muỗng canh tương ớt và nửa muỗng cà phê hạt nêm. Khuấy đều tất cả lên và mình bật bếp trở lại cho hỗn hợp nó sôi nhẹ. Bây giờ mình cho hết chỗ trứng cuộn lúc nãy vào để rim nha. Mình trở đều để nước sốt được áo đều lên miếng trứng ha các bạn. Rồi mình đợi bếp ở lửa dưới trung bình và mình rim trứng trong khoảng từ 3 đến 5 phút ha. Sốt nó ngấm như vậy là được rồi đó. Mình tắt bếp luôn nha. Các bạn có thể rắc thêm tiêu và hành lá tùy thích. Vậy là mình đã hoàn thành xong món trứng chiên nước mắm rồi. Mình trình bày ra đĩa ăn cơm thôi các bạn ơi. Mình ăn kèm với dưa leo sẽ rất là hợp và ngon. Miếng trứng cuộn bên ngoài chắc nhưng bên trong rất mềm, không hề bị khô như trứng chiên thông thường. Nhờ có cấu trúc lỗ xốp của trứng á, nên nước sốt thấm sâu vào bên trong, rất đậm đà vừa ăn. Miếng trứng áo đều lớp sốt màu đỏ, thơm và hấp dẫn lắm các bạn. Điểm thêm vài miếng ớt tươi nữa rất là bắt mắt luôn nè. Mùi trứng thơm lừng hòa cùng mùi thơm của sốt nước mắm đặc trưng, mùi thơm của tỏi, cay cay của ớt rất là kích thích vị giác. Tất cả hòa quyện giúp bữa ăn đơn giản mà ngon tuyệt luôn, vô cùng đưa cơm đó các bạn. Chúc các bạn nấu được những món ăn thật ngon cho gia đình nha. Nếu thích cách chia sẻ, ủng hộ tinh thần cô Ba Bình Dương bằng cách bấm like, chia sẻ cho bạn bè cùng xem và bấm đăng ký để xem những video mới nhất của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabinhdương.com để tham khảo dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha.